atrás, olvidas todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, que bomba. No, no hay marcha atrás, olvidas todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, bomba. No, no hay marcha atrás, olvidas todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, que bomba. No, no hay marcha atrás, olvidas todos los demás. No, no hay marcha atrás, la bomba.
Một cái lớp phòn vai bụng. Giật chân. 5, 6, 7 mở chân. 1, 2. 5, 6, 7 chuyển nghiêng lên trái phải. 5, 6, 7 gập khuỷu lên. 1, 2. Trái nào phải đi ạ. 5, 6, 7 mở ngang ra. 1, 2. 5, 6, 7 tay vuông góc lên. 1, 2. 5, 6, 7 tay cao lên. 1, 2. 5, 6, 7 giật chân lên. 1, 2. 5, 6, 7 lên bục. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 đổi bên lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển tay cao lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 đổi bên lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sang trái giật chân. 5, 6, 7 lên bục. 1, 2, 3 tay vuông góc. 4, 5, 6, 7 chuyển câu với tay cao lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 đổi bên. 1, 2, 3 lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển câu gối lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển câu gối vặn mình. 1, 2, 3 lên. Câu gối vặn mình. 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển đá trước vặn mình lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển sang phải. 1, 2, 3 lên. Câu gối vặn mình. 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển đá trước vặn mình lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển trái câu gối ngang. 1, 2, 3 lên. Câu gối chống gót. 2, 3, 4 ép sâu khuỷu. 5, 6, 7 chuyển đá ngang lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 đổi phải. 1, 2, 3 lên. Câu gối sống gót. 2, 3, 4, 5, 6, 7 chuyển đá ngang lên. 1,
Chuyển đá sau co gối 1, 2, 3 lên. Đá sau co gối 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đá sau ép trước lên 1, 2, ép sau 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển sang phải 1, 2, 3 lên. Đá sau co gối 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển đá sau ép trước 1, ép sau 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển co gối bạn mình 1, 2, 3 lên. Co gối 2, rút sau 3, 4, 5, 6, 7. Đá trước 1, 2, lùi sau 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển sang phải 1, 2, 3 lên. Co gối lùi sau 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển đá trước lùi sau 1, rút sau 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển bật sang ngang lên 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển dọc bụng, dậm chân 5, 6, 7 xuống trái 1, 2, 3 lên. 2, co gối 3, 4, 5, 6, 7. Gập chân sau lên 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lên bụng 5, 6, 7 xuống phải 1, 2, co gối 3, 4, 5, 6, 7. Gập chân sau lên 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lên bụng, dậm chân 5, 6, 7 co gối 1, 2, 3 co 2. Gối phải nào, gối trái 5, 6, 7. 2 nhịp lên 1, 2 đổi bên 2, 2 đổi bên 3, 2 đổi bên 4, 2 đổi bên 5, 2 đổi bên 6, 2 đổi bên 7, đổi bên 8. Chuyển co gối ngang lên 1, đổi bên 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chuyển 2 nhịp lên 1, 2 đổi bên 2, 2 đổi bên